Tuần thứ tư của đợt giãn cách tại Hà Nội và chúng tôi vẫn cố gắng mang tới cho anh em những video vui vẻ nhất trong phạm vi có thể. Vẫn dành lời chúc sức khỏe tới anh em toàn quốc, mong rằng tất cả các tỉnh thành sẽ sớm quay trở lại trạng thái bình thường mới. Và như thế thì chúng tôi cũng sẽ có những video thú vị hơn để gửi tới các bạn. Và bây giờ thì bình tĩnh pause video này lại, kiếm một cốc trà ngon. Đến bây giờ chúng ta sẽ dành thời gian để nói về chiếc Hyundai Elantra 2022 bản N mạnh tới 286 mã lực. Phiên bản hiệu suất cao của chiếc Elantra 2022 trước mắt là dành cho thị trường Mỹ với động cơ 2.0 tăng áp mạnh 276 mã lực và 391 Nm mô men xoắn. Tuy vậy các bạn hoàn toàn có thể overboost nó lên 286 mã lực trong 20 giây. Thậm chí chiếc xe này còn có vi sai kiểm soát trượt điện tử, thứ mà các bạn thường thấy trên những mẫu xe hiệu năng cao của Porsche hay BMW. Với hệ động lực đặc biệt này thì Hyundai Elantra 2022 bản N đạt được 100 km/h sau chỉ 5 giây, một hiệu năng tương đương với chiếc Porsche 718 và tất nhiên là đỉnh hơn rất nhiều so với Honda Civic rồi. Và điểm đặc biệt của khối động cơ 2.0 tăng áp là nó giữ được sức kéo tối đa ở một giải vòng tua rất dài 2.001 đến 4.700 vòng một phút. Đồng thời thì giải vòng tua từ 5.500 đến 6.000 vòng, sức kéo cũng gần như là không thay đổi. Đồng thời thì các bạn cũng sẽ có cả tính năng Launch Control nữa, một thứ cũng rất là Porsche hoặc BMW. Để đảm bảo một hiệu năng rất trường đua thì chiếc Hyundai Elantra 2022 bản N còn có một phần khung phụ được gắn sẵn ở trong xe, đóng vai trò như một thanh cân bằng được gắn sẵn trên xe và nó tăng tới 29% độ cứng vững của hệ thống treo. Chưa hết, thậm chí các bạn còn có hệ thống kiểm soát tiếng ống xả nữa, và đây nó là tiếng thật, tức là hệ thống này kiểm soát lượng nhiên liệu đi vào một xi lanh, đồng thời mở hết cỡ van xả trong quá trình các bạn lên số để tạo ra những tiếng pòm pòm giống như một chiếc xe thể thao đích thực. Giá bán của chiếc Hyundai Elantra 2022 bản N tại Mỹ thì chưa được công bố, tuy nhiên thì để tưởng tượng ra một chiếc Elantra mang logo Hyundai mạnh tới gần 300 mã lực ở thị trường Việt Nam thì chắc chắn là con số giá bán không thể nào mà dễ tiếp cận rồi. Thế nên anh em xem thông tin này cũng chỉ để cho biết mà thôi. Phải làm gì nếu các bạn không ưa chuộng lắm những chiếc crossover, muốn một chiếc xe rộng rãi và vẫn phải là một người đàn ông của gia đình đưa vợ đi siêu thị vào mỗi cuối tuần? Những chiếc xe mang đuôi All-Terrain của Mercedes-Benz sẽ giúp các bạn giải bài toán này. Để nói một cách đơn giản thì chiếc Mercedes-Benz C-Class All-Terrain 2022 là một phiên bản wagon của chiếc C-Class. Tuy nhiên nó được nâng gầm, thêm chế độ địa hình và thay đổi một chút ở phần ngoại hình. Cụ thể thì với chiếc C-Class All-Terrain các bạn sẽ có thêm 40mm khoảng sáng gầm so với phiên bản wagon thông thường. Đồng thời về phần ngoại hình thì lưới tản nhiệt, vòm lốp, cản va trước sau cũng sẽ khác so với phiên bản wagon. Rồi hệ dẫn động 4 bánh toàn thời gian Formatic cũng được áp dụng vào đây để truyền được tối đa 45% lực kéo tới bánh trước và 55% lực kéo tới bánh sau. Phần nội thất sẽ không có gì thay đổi quá đặc biệt so với phiên bản C-Class thông thường. Tuy nhiên các bạn sẽ có thêm một số tính năng hỗ trợ địa hình như các chế độ chạy địa hình, hệ thống kiểm soát tốc độ đổ đèo và một khả năng kiểm soát tời nữa. Đặc biệt là chiếc C-Class All-Terrain có khả năng kéo lên tới 1,8 tấn. Một chiếc wagon mang logo Mercedes ở Việt Nam đã là rất khó kiếm rồi, còn chiếc All-Terrain tôi tin là nó sẽ gần như không thể thấy ở thị trường chúng ta. Genesis GV60 sẽ là mẫu xe đầu tiên mang logo Genesis mà chỉ có phiên bản điện. Đồng thời đây là mẫu xe được tập đoàn Hyundai phát triển chung trên nền tảng mà họ đang xây dựng những chiếc như Hyundai Ioniq 5 hay Kia EV6, thế nên các bạn thấy ba chiếc xe này nó cứ na ná nhau cũng là điều không cần phải đặt câu hỏi. Các bạn có thể thấy ngay cái phong cách ngoại hình rất đặc biệt của Genesis được áp dụng lên mẫu xe này, quá thu hút rồi. Nhưng bên cạnh đó, nếu để ý kỹ các bạn sẽ thấy gương chiếu hậu truyền thống đã biến mất và tay nắm cửa là loại ẩn, cũng là những chi tiết tạo ra một cái ngoại hình rất hấp dẫn cho chiếc GV60. Chưa có quá nhiều thông tin về chiếc Genesis GV60 nhưng nhìn vào những thứ người ta đầu tư vào nội thất đủ để thấy rằng mục tiêu của nhãn hàng này với chiếc GV60 là những khách hàng trẻ tuổi. Các bạn sẽ thấy một phong cách tương đối là quen thuộc thôi của nhiều chiếc xe hạng sang thời gian gần đây. Đó là đồng hồ tốc độ và hệ thống infotainment được kết nối bằng một dải màn hình rất dài. Bên cạnh đó, điểm đặc biệt của mẫu xe này đó là không phải núm chuyển số mà các bạn có một quả cầu pha lê để chuyển số cơ. Quả cầu nho nhỏ này sẽ là một phần của hệ thống được gọi là mood lighting, hệ thống chiếu sáng theo cảm xúc, và nó sẽ đóng vai trò như một cái núm chuyển số điện tử. Rất tiếc là cho tới thời điểm hiện tại thì chúng ta vẫn chưa biết được cách quả cầu này hoạt động. Nhưng hãy nhìn vào những thứ mà Genesis đầu tư, nhìn vào hệ dẫn động hoàn toàn bằng điện nữa để thấy được mẫu xe này chắc chắn có giá bán không rẻ dù nó dành cho những người trẻ. Tháng 7 ở Việt Nam chúng ta có chương trình VinFast giảm giá ưu đãi dành riêng cho Hải Phòng, còn tháng 8 chúng ta có chương trình TC Moto ưu đãi riêng thương hiệu Hyundai dành cho những địa phương không bị giãn cách. Quả là một cách giảm giá rất tinh tế.
Với chiếc Hyundai Tucson các bạn có mức giảm giá cao nhất là 70 triệu, còn Hyundai Accent mức giảm giá cao nhất là 30 triệu. Với chiếc Tucson trước, đây là một mẫu xe mà rõ ràng nó đã nằm trong quá trình giảm giá dọn kho để đón bản mới từ rất lâu rồi. Thế nên một cái thao tác tiếp tục giảm giá như này là một sự thúc đẩy không thể uyển chuyển hơn cho doanh số của chiếc Tucson. Còn với Hyundai Accent, mặc dù có một doanh số cũng không tệ đâu, nhưng cái bóng của Vios ở trong phân khúc là quá lớn. Và rõ ràng là để cạnh tranh về chất lượng di chuyển với Vios là điều khó cho Accent. Và bởi thế thì giá vẫn là vũ khí chính ở đây. Rất nhiều anh em cũng đặt ra cho tôi câu hỏi về việc là liệu có nên mua Hyundai Tucson tại thời điểm bây giờ hay không. Câu trả lời rất đơn giản thôi, nó là sự đánh đổi. Các bạn có một chiếc Tucson mà giá trị vẫn rất tốt và bây giờ thì giá bán lại rất rẻ nữa, rất đáng để sở hữu. Nhưng nếu mà chiều ngược lại các bạn nghĩ tới chuyện sở hữu chiếc Tucson mới với ngoại hình hấp dẫn hơn, với rất nhiều điểm mới, thì tôi tin là các bạn nên chuẩn bị sẵn khoảng 1 tỷ đồng trước khi đi ra đại lý. Vừa rồi là một vài thông tin đáng chú ý trong tuần vừa qua, bên cạnh một số thông tin mà chúng tôi đã loại bỏ. Khoảng 10 phút cũng là một khoảng thời gian mà chúng tôi cho là nó vừa phải để anh em sống trong thế giới xe hơi. Và để kết thúc cho recap số 11, mời anh em cùng dành một ít giây cuối cùng để chiêm ngưỡng chiếc Lamborghini Countach LPI 804. Mẫu siêu xe để tôn vinh biểu tượng Countach này có hệ động lực hybrid, số lượng giới hạn 112 chiếc, tới cuối năm 2022 mới giao hàng với giá bán dự kiến là trên 1 triệu đô. Hệ động lực V12 6.5 Hybrid thực ra được mượn từ chiếc Sian và kèm nền tảng khung gầm nữa, thế nên các bạn cũng sẽ thấy phần đuôi tương đối giống mẫu siêu xe mới ra mắt của nhà Lamborghini.